Không biết là các bạn ở bên Nhật đã biết chưa, nhưng mà mình cứ làm cho bạn nào cần nha. Oazukari ire, bỏ tiền vào tài khoản. Tsucho kinyu, nhập giao dịch vào sổ. Gosokin, chuyển khoản. Ansho bango, hikidashi jōgen henko, thay mật khẩu, giới hạn số tiền giao dịch. Ohikidashi, rút tiền. Zandaka shōme, xem số dư của tài khoản. Tegaku, teki oazukari ire, gửi định kỳ, định khoản. Ryōkin, haraikomi, thanh toán các loại tiền dịch vụ, ví dụ như điện thoại, internet, v.v.